Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Toán học Math Sky, bầu trời toán học. Hôm nay thì giới thiệu các bạn một cái bài toán rất thú vị như sau về bất đẳng thức. Đó là cho AB là những cái số dương. A trên B cộng 1 cộng B trên A cộng 1 bằng 1. Proof chứng minh A cộng B nhỏ bằng 2. Solution. Ở đây ta sẽ áp dụng cái bất đẳng thức xóa sơ vào chỗ này các bạn này. Ở đây các bạn sẽ đặt cái biểu thức này là P. Ok. Thì lúc này ta sẽ P được viết lại là gì? Ta nhân cả từ cả mẫu cho A. Thì đây sẽ là A bình trên AB cộng A. Cộng với nhân cả từ cả mẫu cho biểu thức này là B. Thì đây là B bình phương trên AB cộng B. Bây giờ áp dụng bất đẳng thức xóa sơ thì cái này sẽ lớn bằng A cộng B tất cả bình với cộng hai mẫu lại, thì đây sẽ là 2AB cộng A cộng B. Đấy. Bây giờ các bạn áp dụng cái bất đẳng thức tiếp theo, đó là A nhân B. Thì sẽ bén bằng A cộng B tất cả bình phương. Trên 4. Dấu bằng đặt được khi A bằng B các bạn nhé. Và ở đây ta sẽ đặt T. Ta sẽ đặt bằng là A cộng B bằng T, cho là đây sẽ T bình trên 4. Thì lúc này cái P này sẽ lớn bằng cái này sẽ bằng cái lớn bằng, vì cái này nhỏ hơn 5 dưới mẫu là cho phân số này lớn hơn, tức là T bình phương chia cho T bình phương 2 nhân T bình phương trên 2, tức là T bình phương trên 4, tức là T bình phương trên 2 cộng với T. Vậy thì ta sẽ